Những sự thật thú vị về Giganotosaurus. Là một thành viên mới nổi trong câu lạc bộ quyền lực gồm những loài khủng long ăn thịt to lớn, đáng sợ trong vài thập kỷ qua, Giganotosaurus đã thu hút sự chú ý của báo giới không kém Tyrannosaurus Rex và Spinosaurus. Sau đây hãy cùng mình khám phá những sự thật thú vị về Gigan. Mình sẽ đọc tên của nó như vậy cho nhanh. Và tại sao loài thằn lằn khổng lồ phương Nam có thể còn đáng sợ hơn những họ hàng quen thuộc của nó nhé. Tên Giganotosaurus không chỉ có nghĩa là khổng lồ. Giganotosaurus phát âm là Giganotosaurus. Trong tiếng Hy Lạp có nghĩa là thằn lằn khổng lồ phương Nam. Không chỉ là thằn lằn khổng lồ đâu, vì nó thường bị dịch sai và bị phát âm sai bởi những người không quen với nguồn gốc. Trên thực tế, lỗi phổ biến này có thể là do tên của nhiều loại động vật thời tiền sử có phát âm từ chữ gốc Gigando. Hai ví dụ đáng chú ý nhất là khủng long lông vũ khổng lồ Gigantoraptor và rắn khổng lồ thời tiền sử Gigantophis. Hóa thạch khủng long Giganotosaurus được phát hiện vào năm 1993. Năm 1993 ở miền nam Argentina, Ruben Carolini, một thợ săn hóa thạch nghiệp dư đã phát hiện ra hóa thạch của nó. Gigan sống vào khoảng giữa kỷ phấn trắng, cách đây khoảng 95 đến 100 triệu năm, còn được gọi là thời đại của bò sát. Chúng thuộc nhóm khủng long chân thú, phần lớn là ăn thịt nhưng cũng có một số nhóm ăn tạp, ăn thực vật hoặc ăn sâu bọ. Giganotosaurus có to lớn hơn khủng long bạo chúa T-Rex. Trước khi Gigan được biết đến thì Tyrannosaurus Rex được cho là loài khủng long ăn thịt dài nhất. Thời gian gần đây thì Spinosaurus lại được xem là loài khủng long ăn thịt lớn nhất. Gigan được cho là một trong những loài khủng long chân thú lớn nhất, nhưng vì xương hóa thạch của nó vẫn còn thiếu đã khiến việc ước tính kích thước trở nên khó khăn. Do đó không thể xác định chắc chắn liệu nó có lớn hơn Tyrannosaurus hay không. Theo một ước tính thì Gigan có hộp sọ dài 1,8 m, chiều dài 13 m, cân nặng 8,2 tấn. Trong khi đó hộp sọ của T-Rex chỉ dài 1,5 m, chiều dài 12 m, nhưng nặng đến 8,4 tấn. Các ước lượng của các nhà khoa học thường không giống nhau và cũng không đảm bảo chính xác tuyệt đối với thực tế. Nên thực sự loài nào lớn hơn chúng ta vẫn chưa thể chắc. Nhưng có một điều chúng ta dễ thấy đó là Gigan có cơ thể dài hơn, nhưng T-Rex lại có cơ thể rắn chắc hơn. Tương tự như việc so sánh con nào lớn hơn giữa hổ và sư tử vậy. Cụ thể là sư tử cao hơn, nhưng hổ lại dài và rắn chắc hơn. Ngoài ra cũng không thể không nhắc đến Spinosaurus, là loài khủng long ăn thịt có cơ thể dài nhất, dài 15 đến 16 m. Tuy nhiên cơ thể nó cũng kém đô con hơn so với T-Rex và Gigan. Nên hiện chúng ta chỉ có thể biết rằng đây là ba loài khủng long ăn thịt lớn nhất, còn loài nào thực sự nặng nhất thì vẫn chưa thể chắc chắn. Gigan cũng có bộ não nhỏ hơn T-Rex, nó sở hữu những chiếc răng dài giống như dao, thích hợp cho việc cắt thịt, còn T-Rex có răng hình nón, thích hợp cho việc nghiền nát hơn. Giganotosaurus được sinh ra trước T-Rex 30 triệu năm. Gigan xuất hiện trên trái đất sớm hơn 30 triệu năm so với Tyrannosaurus Rex và nó có bộ não có kích thước bằng một quả chuối. Nó có một cái đầu dài và hẹp, nhưng do có nhiều lỗ trên hộp sọ nên đầu của nó nhẹ. Tuy nhiên, Gigan vẫn có một cái đầu đủ khỏe để cắn xé con mồi. Gigan săn mồi ở các vùng đồng bằng và rừng cây ở Nam Mỹ khoảng 95 triệu năm trước. Thật ngạc nhiên, Gigan là loài gần niên đại với Spinosaurus, là khủng long ăn thịt lớn nhất ở châu Phi. Tại sao khủng long ăn thịt cuối kỷ phấn trắng lại có hình dáng nhỏ hơn hẳn so với các tổ tiên giữa kỷ phấn trắng? Vẫn chưa rõ lý do, nhưng nó có thể liên quan đến khí hậu hoặc sự sẵn có về con mồi của mỗi thời kỳ. Giganotosaurus có thể không dám chạy nhanh. Mặc dù không chắc Gigan di chuyển nhanh hay chậm, nhưng nó di chuyển bằng hai chân. Nó có chiếc đuôi nhọn mảnh giúp nó giữ thăng bằng và xoay các hướng nhanh chóng. Nhưng các nhà khoa học cũng đã đưa ra giả thuyết rằng Gigan cùng với các loài khủng long chân thú to lớn khác có tay ngắn. Di chuyển chậm bởi nếu di chuyển nhanh, chúng dễ bị ngã sấp mặt luôn, dẫn đến chấn thương nặng vì đôi tay ngắn của chúng sẽ không đỡ được phần cơ thể to lớn. Tuy nhiên, một số nghiên cứu cho thấy một số loài khủng long chân thú như Allosaurus có thể tự chữa lành vết gãy nứt xương sườn nhiều lần. Do đó, Allosaurus có thể chạy nhanh mà không quan tâm nhiều đến chấn thương. Mặt khác, Allosaurus nhỏ hơn Gigan và T-Rex,
nên không rõ liệu Gigan và T-Rex có thể tự chữa lành vết thương hay không. Vì thế chúng ta không chắc chúng là khủng long có thể di chuyển nhanh hay chậm. Giganotosaurus có hàm răng siêu chắc khỏe. Gigan đã sử dụng hàm răng sắc như dao để giết kẻ thù của nó, sauropod, và phân thành những lát thịt nhỏ. Gigan sẽ cắn sauropod cho đến khi sauropod chảy máu và chết. Sau đó Gigan sẽ ăn thịt con mồi. Gigan có 76 chiếc răng và mỗi chiếc răng dài hơn 20 cm. Giganotosaurus có thể là những thợ săn Argentinosaurus khổng lồ. Tuy còn thiếu bằng chứng, nhưng việc phát hiện hóa thạch của khủng long khổng lồ Argentinosaurus gần với hóa thạch của những con Gigan gợi ra mối quan hệ giữa động vật ăn thịt và con mồi. Tuy nhiên, ngay cả một con Gigan trưởng thành cũng khó có thể hạ gục một con Argentinosaurus trưởng thành nặng đến 50 tấn. Vì thế có lẽ chúng đã săn theo bầy, hoặc ít nhất là theo nhóm nhỏ từ 2 đến 3 cá thể. Giganotosaurus là loài khủng long ăn thịt lớn nhất Nam Mỹ. Gigan không phải là loài khủng long chân thú lớn nhất trong thời đại Trung Sinh. Vị trí này thuộc về Spinosaurus châu Phi, nhưng chúng là loài khủng long ăn thịt lớn nhất ở Nam Mỹ giai đoạn kỷ phấn trắng. Thật trùng hợp, con mồi giả định của nó là khủng long lớn nhất Nam Mỹ, Argentinosaurus. Nam Mỹ là nơi những con khủng long đầu tiên bắt đầu tiến hóa vào thời điểm giữa kỷ Trias, tức kỷ Tam Điệp, khoảng 230 triệu năm trước. Mặc dù hiện nay có một số bằng chứng cho thấy tổ tiên cuối cùng của loài khủng long có thể bắt nguồn từ Scotland. Giganotosaurus chạy nhanh hơn T-Rex. Gần đây đã có rất nhiều cuộc tranh luận về việc khủng long bạo chúa Rex có thể chạy nhanh cỡ nào. Một số chuyên gia khẳng định là khủng long đáng sợ này chỉ có tốc độ tối đa tương đối chậm, đạt khoảng 16 cây số một giờ, chậm hơn so với Gigan. Dựa trên phân tích chi tiết về cấu trúc bộ xương của Gigan cho thấy chúng là một kẻ săn mồi nhanh nhẹn hơn T-Rex, có khả năng chạy nước rút ấn tượng hơn T-Rex, tốc độ chạy đạt từ 32 cây số một giờ trở lên trong khoảng thời gian ngắn khi săn đuổi những con mồi có khả năng chạy nhanh. Thật ra, Gigan không thuộc họ khủng long bạo chúa mà là một loài khủng long thuộc họ Carcharodontosauridae. Vì thế, nó có họ hàng với loài Carcharodontosaurus. Giganotosaurus có bộ não nhỏ bất ngờ. Mặc dù có thể Gigan có vóc dáng lớn hơn và di chuyển nhanh hơn Tyrannosaurus Rex, nhưng kỳ lạ thay, Gigan được xếp vào nhóm kém thông minh theo tiêu chuẩn giai đoạn giữa kỷ phấn trắng. Tuy có thân hình đồ sộ nhưng kích thước bộ não Gigan chỉ bằng một nửa người anh em họ hàng nổi tiếng hơn của nó là T-Rex. Và để sát thêm muối vào nỗi đau của Gigan thì mình sẽ nói thêm là Gigan có hộp sọ dài và hẹp. Bộ não nhỏ bé của nó có hình dạng và trọng lượng tương đương với một quả chuối. Thông tin bên lề, chuối là loại trái cây vẫn chưa phát triển mãi cho đến 100 triệu năm trước. Trùng hợp là cũng khá gần với thời gian xuất hiện của Gigan. Giganotosaurus được phát hiện bởi một thợ săn hóa thạch nghiệp dư. Không phải tất cả các khám phá về khủng long đều được ghi nhận bởi các chuyên gia. Năm 1993, tại Argentina, hóa thạch Gigan được một thợ săn nghiệp dư tên là Ruben Dario Carolini khai quật ở vùng Patagonian. Ông đã vô cùng kinh ngạc trước kích thước to lớn và độ nặng của những bộ xương còn sót lại. Các nhà cổ sinh vật học kiểm tra mẫu vật và ghi nhận đóng góp của Carolini bằng cách đặt tên cho loài khủng long mới là Giganotosaurus carolini. Đến thời điểm hiện tại, đây vẫn là loài Gigan duy nhất được biết đến. Cho đến nay vẫn chưa xác định được bộ xương Giganotosaurus hoàn chỉnh. Giống như trường hợp của nhiều loài khủng long khác, Gigan được chẩn đoán dựa trên các di tích hóa thạch chưa hoàn chỉnh. Trong trường hợp này là một bộ xương đại diện cho một mẫu vật trưởng thành duy nhất. Bộ xương được phát hiện bởi Ruben Carolini vào năm 1993 đạt khoảng 70% hoàn chỉnh, bao gồm hộp sọ, hông và hầu hết các xương lưng và xương chân. Cho đến nay, các nhà nghiên cứu đã xác định được những mảnh hộp sọ của cá thể khủng long Gigan thứ hai. Điều này vẫn đủ để coi loài khủng long này như một loài trong họ Carcharodontosaurus. Giganotosaurus có liên quan mật thiết đến Carcharodontosaurus. Có điều gì đó về loài khủng long săn mồi khổng lồ đã truyền cảm hứng cho các nhà cổ sinh vật học nghĩ ra những cái tên nghe có vẻ thú vị. Carcharodontosaurus nghĩa là thằn lằn răng cá mập, và Tyrannotitan, bạo chúa khổng lồ.
đều là anh em họ hàng gần của Gigan, mặc dù loài đầu tiên sống ở Bắc Phi chứ không phải Nam Mỹ. Không theo quy tắc những cái tên đáng sợ trên là loài Mapusaurus có âm thanh nghe khá bình dân. Tên này có nghĩa là thằng lằn đất, một họ hàng khác của Gigan. Nếu có cuộc chiến giữa Giganotosaurus và Argentinosaurus, theo bạn chiến thắng sẽ thuộc về ai đây? Ngay cả con Gigan đói nhất cũng không đủ liều lĩnh để tấn công một con Argentinosaurus trưởng thành. Vì vậy chúng ta giả sử rằng một nhóm gồm 3 con Gigan trưởng thành đã hợp tác để thực hiện việc tấn công này. Một con nhắm vào phần gốc chiếc cổ dài của Argentinosaurus, trong khi 2 con còn lại hút vào sườn cố gắng hạ gục nó. Thật không may, ngay cả lực tổng hợp 25 hoặc 30 tấn cũng không đủ để đánh bật chướng ngại vật nặng đến 100 tấn. Một con Gigan ở vị trí gần mông của Argentinosaurus nhất đã bị chiếc đuôi quất với tốc độ siêu thanh vào đầu, khiến nó tá hỏa tam tinh, bất tỉnh nhân sự. Trong số 2 kẻ ăn thịt còn lại, một kẻ bị treo lủng lẳng hài hước trên chiếc cổ thon dài của Argentinosaurus, trong khi con còn lại cố gắng gây ra những vết thương ở dưới cái bụng khổng lồ của con khủng long ăn cỏ. Nó cứ hì hục mãi dưới đó nhưng vẫn không thể khiến nạn nhân thỏa mãn. Ý mình là không đủ mạnh để khiến nạn nhân gục ngã. Và cuối cùng kẻ chiến thắng là Argentinosaurus. Có một lý do mà sự tiến hóa ủng hộ việc trở nên khổng lồ ở những loài khủng long như Argentinosaurus. Trong số 15 hoặc 20 con non, chỉ cần một con đạt đủ độ chín để duy trì nòi giống, trong khi những con non khác sẽ bị săn đuổi bởi những con khủng long trần thú đói bụng. Nếu bầy Gigan nhắm vào một con Argentinosaurus mới nở thay vì một con trưởng thành hoàn toàn, chúng có thể đã thành công trong nhiệm vụ của mình. Cuối cùng diễn biến cuộc săn bắt đầu thay đổi, những kẻ săn mồi lùi lại một cách thận trọng và cho phép con khủng long Argentinosaurus bị thương từ từ bước đi. Sau đó, 2 con khủng long săn mồi bắt đầu ăn thịt con khủng long đồng đội đã bất tỉnh trước đó. Vâng, một tình huống đã ngu mà còn tỏ ra độc ác đến từ vị trí của 2 con Gigan. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Chứ phải tôi đấm cho mấy nhát rồi. Cơ mà diễn biến cuộc đi săn này chỉ là hư cấu thôi nhỉ các bạn. Ok, video của mình đến đây cũng là hết. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.